Sai hiện đang bị cả dân làng hắt hủi, chỉ có Mazume là vẫn luôn bên cạnh anh ta không rời. Ngay cả bọn trẻ cũng đã bị gửi đến nhà mẹ của Saleh. Mọi người đều không ngờ rằng vào thời điểm như thế này, ngay cả Aslan cũng rời xa Saleh. Vậy Saleh nên đối phó với những chuyện này như thế nào đây? Saleh hiện giờ đã vào thành phố, lũ trẻ cũng được gửi ở nhà bà già. Bà già đối xử với bọn trẻ bề ngoài có vẻ tốt, nhưng trong lòng lại có một kế hoạch nham hiểm, muốn lợi dụng lũ trẻ để khiến Saleh quay lại bên mình và nghe theo sự sắp đặt của bà ta. Còn Mazume cũng vì làm phụ lòng tin tưởng của Saleh mà cảm thấy tội lỗi và đau khổ. Vì chính cha cô, Aslan, đã đưa bọn trẻ đi nên cô rất lo lắng và buồn bã cho Saleh, nhưng lại chẳng thể làm được gì. Hiện tại cuộc hôn nhân của cô với Isaac vẫn còn, hai người mới chỉ ly thân chứ chưa ly hôn. Vợ chồng Aslan cảm thấy giận dữ và phàn nàn về việc Saleh làm hỏng chiếc xe bán tải của họ. Hơn nữa, Saleh còn chưa đến xin lỗi Aslan mà đã trực tiếp bỏ mặc lũ trẻ cho Mazume để lên thành phố giải quyết vụ tai nạn giao thông. Xem đến đây, phải nói rằng Saleh làm việc này cũng chưa được thỏa đáng. Các bạn nghĩ sao? Đối với lũ trẻ, Mazume là người yêu thương chúng nhất. Bọn trẻ cũng hy vọng Mazume sẽ gả cho cha mình. Đã vài lần Lahi nhỏ nói với Mazume rằng tình yêu của Saleh dành cho cô vẫn luôn ở đó, vẫn luôn chờ đợi cô. Nhưng theo diễn biến của sự việc, có vẻ như để hai người có thể ở bên nhau thì vẫn còn phải trải qua rất nhiều chuyện. Hiện tại Atlas vì Saleh mà cũng đã tranh cãi một trận với vợ chồng Aslan, nên 2 ngày nay cũng không đi tìm Saleh. Phải nói rằng Saleh còn phải đối mặt với rất nhiều thứ. Thật sự không ngờ rằng Saleh lại bị bắt giam, tin tức này đã làm chấn động cả làng. Vậy con của Saleh thực sự sẽ để bà già chăm sóc sao? Atlas hôm qua không xuất hiện, hóa ra là lên thành phố thăm Saleh. Saleh vì bằng lái xe không khớp với chiếc xe bán tải nên bị kết án vài tháng tù giam. Aslan hỏi Atlas liệu đã nói về việc chiếc xe bán tải bị hỏng chưa? Atlas bảo cha rằng Saleh nói người anh em Aga Ali sẽ bồi thường. Còn Saleh thì chắc khoảng 3 tháng sau mới có thể ra ngoài. Tất nhiên cũng có người có thể bảo lãnh cho Saleh ra. Aslan không nghĩ vậy. Ông ta cho rằng Saleh đang nói dối để không phải bồi thường thiệt hại cho chiếc xe bán tải của mình. Phải nói rằng lúc này, ai còn lo lắng Saleh có bị tổn thương hay không, tất cả những gì họ nghĩ đến đều là lợi ích của bản thân. Khi Atlas nghe nói Aslan đã đưa con của Saleh đến nhà bà già, anh cảm thấy cha mình không nên làm vậy, liền đứng dậy định đi đón bọn trẻ về, nhưng đã bị Aslan ngăn lại. Aslan nói với Atlas rằng chúng ta không thể cứ giúp mãi được. Anh trai của Saleh chẳng thèm quan tâm, cũng không mang xe đi sửa. Nên cha mới giao lũ trẻ cho mẹ của Saleh. Saleh về cũng không xin lỗi cha, cha tin bà lão rất yêu cháu nội của mình. Atlas nói với Aslan rằng lũ trẻ vô tội. Suma lúc này cũng cảm thấy Aslan không nên để trẻ con ở nhà bà già. Aslan bảo Atlas rằng chúng ta không thể mãi mãi chăm sóc những đứa trẻ này, Saleh nên nghĩ cách thay đổi tình trạng này đi. Atlas bảo cha đừng như vậy nữa, nếu không sau này cha sẽ mất mặt trước Saleh đấy. Saleh đã tin tưởng giao con cho chúng ta, và Saleh cũng đã trả phí sửa chữa rồi. Aslan giờ không biết chuyện gì đang xảy ra. Ông ta bảo Atlas rằng cha chắc chắn Saleh đang lợi dụng chúng ta, cố tình để lũ trẻ lại đây rồi bỏ đi. Nếu Saleh có ý với Mazume thì nên cầu hôn cô ấy. Atlas bảo cha rằng xe là do anh lái, chuyện này không liên quan đến Saleh. Chúng ta sẽ bán dê đi để trả tiền trả góp cho chiếc xe. Suma cũng đồng ý bán dê. Mazume thật sự rất tức giận. Cô ấy vốn dĩ không đồng cảm với lũ trẻ mà lại đưa chúng đến chỗ bà lão. Xem đến đây mọi người nói xem Mazume sẽ thế nào. Mazume đơn thương độc mã, cô ấy thực sự rất buồn. Aslan cũng nói với Mazume rằng sau này không nên đưa bọn trẻ đến nữa. Lũ trẻ ở nhà bà già thực sự quá khiến người ta lo lắng. Tình cảnh của Mazume bây giờ thực sự rất gian nan, không biết phải làm sao. Mọi người trong nhà trừ Aslan ra, ai cũng không đồng ý giao con của Saleh cho bà già. Atlas càng không đồng ý, nói gì cũng phải đi đón bọn trẻ về, dù sao Saleh đã giao con cho họ rồi. Mà lúc này, bà nội đang chăm sóc lũ trẻ. Lahi nhỏ và Siba nhỏ thấy Atlas cũng rất vui mừng.
Bà già biết Aslan đưa bọn trẻ đến là vì tức giận chuyện Saleh làm hỏng xe van. Bà già rất vui khi lũ trẻ đến bên mình. Atlas lo lắng bọn trẻ ở đây không được chăm sóc tốt nên định đưa chúng về. Vậy bà già có đồng ý không? Bà già ngăn cản Atlas đưa con của Saleh đi, nhưng không ngờ rằng Aga Ali cũng đến thăm lũ trẻ. Vậy họ có đưa bọn trẻ đi không? Hassan bảo Atlas rằng chỉ cần Saleh còn ở trong tù, lũ trẻ phải ở lại đây. Atlas cũng gọi bọn trẻ về nhà với mình. Chúng cũng đồng ý. Hassan bảo Atlas rằng chính Aslan đã đưa bọn trẻ đến, chuyện này không liên quan đến anh. Tay của Saruk đã bị thương từ khi bọn trẻ mới đến hôm qua. Atlas cũng sợ Hassan và bà già không chăm sóc nổi lũ trẻ. Hassan bảo Atlas những đứa trẻ này không liên quan đến anh, mau đi đi. Bà già ngăn Atlas đưa trẻ đi. Saleh rất đau khổ, vậy mà anh lại đang tranh cãi vì con của anh ta. Saleh làm tôi đau khổ, nhưng chính anh ta cũng bị nhốt lại ngay lập tức, cũng đau khổ như vậy. Còn Isaac cũng ở trên mái nhà bảo Atlas rằng anh mau rời đi đi. Isaac cũng là kiểu người không có chuyện gì cũng tìm chuyện. Đứng giữa chọc gậy bánh xe, Atlas bảo Isaac đi đi đừng nói nữa, nhưng Isaac không đi. Atlas vẫn luôn thương lượng với bà già để đưa bọn trẻ đi, nhưng Hassan không đồng ý, thực sự khiến Atlas cảm thấy rất bất lực. Anh bảo bà già rằng vậy thì mai hoặc ngày kia tôi sẽ đưa bọn trẻ đi, nhất định phải chăm sóc chúng, tay đứa trẻ bị thương rồi. Anh cũng dặn Lahi nhỏ rằng cháu đã lớn rồi, phải chăm sóc em gái cho tốt, có chuyện gì thì báo chú. Còn 2 ngày nữa là đến lễ Nowruz, theo phong tục hàng năm, tối nay bà nên nấu súp gạo gừng. Tay của Saruk là do hôm qua khi đi theo dê đã bị ngã nên bị thương. Họ không có xe để đưa bọn trẻ đi gặp bác sĩ. Atlas dặn dò xong lũ trẻ rồi rời đi, cứ tạm để chúng ở đây vậy. Bà già cũng mang đến cho bọn trẻ một ít trái cây. Chúng ăn cũng rất vui vẻ. Hassan cũng bảo bà nội tối nấu súp gạo cho bọn trẻ, dù sao lễ Eid cũng sắp đến rồi. Có lũ trẻ ở đây, nhà bà già trông thật sự rất náo nhiệt. Bọn trẻ ở đây lâu cũng có chút phiền lòng, chúng cũng nhớ Mazume, nhưng chỉ cần có cây ăn cây chơi thì ở đâu cũng được. Phải nói rằng 2 đứa trẻ này của Saleh trông thật sự rất tội nghiệp. Đúng lúc này Aga Ali đến, hóa ra Aga Ali cũng nhận được điện thoại của Atlas nói rằng tay của Lahi nhỏ bị thương, muốn đưa bé đi gặp bác sĩ. Xem qua tay của bé rồi ôm lấy Siba nhỏ. Saleh hiện đang ở trong tù nên lũ trẻ trở thành nỗi lo của người lớn. Bọn trẻ ở đây tình hình rất tốt, bà nội rất yêu chúng, vết thương của Saruk cũng không nghiêm trọng. Aga Ali cũng bảo mẹ của Saleh rằng tốt nhất là để tôi đưa bọn trẻ đi. Nhưng đã bị bà già từ chối, còn nói lũ trẻ chưa quen với anh, chúng sẽ không ở với anh đâu. Aga Ali bảo họ rằng tôi đang theo sát vụ án này, cố gắng để Saleh được thả sớm nhất có thể. Xem đến đây, mọi người nói xem khi nào Saleh mới có thể được thả sớm. Hassan lại một lần nữa nắm bắt thời cơ để đề nghị cầu hôn. Anh ta tin rằng đây là cơ hội tốt nhất để giành lấy trái tim của Mazume. Vậy mọi người nghĩ Hassan có thành công không? Lễ Eid ở Iran sắp đến, Sidika cũng chuẩn bị bữa sáng cho gia đình. Lòng của Ali cũng không được thanh thản, lũ trẻ trong nhà chẳng đứa nào khiến ông ta bớt lo lòng. Còn Hassan sáng sớm đã đến nhà Aslan, Mazume đang giúp Suma làm việc. Hassan vừa ăn vừa lải nhải trước mặt Mazume, luôn tìm cơ hội để định bảo Mazume gả cho mình. Mặc dù bên ngoài mưa bụi lất phất, nhưng lòng mỗi người trong nhà đều đang sục sôi. Ali cũng tận mắt chứng kiến ngôi nhà của mình xây dựng thành công, nhưng lại cảm thấy buồn vì nợ nần tiền hàng rất nhiều. Ông ta vốn dĩ trông chờ vào của hồi môn của Mazume, nhưng không ngờ bây giờ lại thành ra thế này. Hassan ở nhà Aslan đã có được cơ hội ở riêng với Mazume. Nhân lúc bầu không khí căng thẳng đạt đến điểm giới hạn, đủ loại cảm xúc, xung đột và ý đồ ẩn giấu cùng lúc va chạm và đan xen, sự cân bằng mong manh vốn có nhanh chóng sụp đổ. Hassan đi qua đi lại bên cạnh Mazume, vì Atlas luôn ở đó nên anh ta vẫn chưa nói ra suy nghĩ trong lòng. Xem đến đây mọi người nói xem liệu Hassan có nói ra không? Fariba cũng đang rất đau lòng, cô ấy vật lộn trong sự hối hận. Sau khi trải qua tất cả,
Cô cảm thấy mờ mịt và sụp đổ cảm xúc, trơ mắt nhìn hy vọng của mình lịm tắt dần. Còn Ali cũng luôn tìm chuyện của Hossein, bắt anh ta ra ngoài làm thuê, đừng cả ngày ở nhà không làm gì cả. Bây giờ lũ trẻ đều ở nhà, có người giúp Sidika làm việc rồi. Xem đến đây mọi người nói xem Fariba sẽ thế nào. Hassan đe dọa Mazume, bắt cô phải gả cho mình, và yêu cầu cô đuổi con của Saleh đi. Vậy Mazume sẽ làm thế nào? Fariba giúp mẹ làm việc. Lúc này trời đổ mưa liên miên. Bầu trời âm u, chiếc xe tải bị hỏng của Aslan cũng đã được kéo về. Lúc này có thể thấy xe bị đâm nát bét. Hassan nhìn chiếc xe bị hỏng cũng nói xấu Saleh. Hiện tại vợ chồng Aslan có cái nhìn rất không tốt về Saleh, nên Hassan cũng nhân cơ hội ở nhà Aslan mà châm chọc. Lũ trẻ ở nhà Aslan cũng rất vui vẻ. Atlas đùa giỡn với chúng chạy nhảy khắp trong nhà. Ngay khi Atlas đang đùa giỡn với lũ trẻ, Aslan bất ngờ gọi điện đến. Thật sự không ngờ rằng một cuộc điện thoại của Aslan đã thay đổi hoàn toàn tất cả. Ông ta bảo Mazume đừng giúp Saleh chăm sóc con nữa, hãy tránh xa Saleh ra. Saleh làm hỏng xe của Aslan mà còn không định bồi thường, lại còn vứt con ở nhà mình. Ông ta hỏi Mazume tại sao lại đón con của Saleh về, tại sao không có sự cho phép của ông ta mà đã làm vậy. Mazume bảo cha rằng lũ trẻ vô tội, lúc Saleh đi đã giao chúng cho cô, nên dù thế nào cũng không nên đuổi chúng đi. Xem đến đây, mọi người nói xem Mazume nên làm gì. Mazume thật sự lạnh lòng một nửa, cô ấy bàng hoàng, đứng bên bờ vực sụp đổ, nhưng vẫn chăm sóc tốt cho con của Saleh. Cô giờ Siba bị lạnh, Mazume không thể chịu đựng thêm áp lực nữa đã đi đến giới hạn, nhưng cô có thể làm gì đây? Hassan vẫn ở bên cạnh luôn miệng đe dọa, bắt Mazume gửi trả con của Saleh về. Mazume tức quá, định bế lũ trẻ lên căn lều nhỏ của Saleh mà ở. Xem đến đây, mọi người nói xem Mazume rốt cuộc phải làm thế nào. Fariba thấy Hassan lại đến tìm Mazume, lòng đầy đố kỵ và phàn nàn, đã xảy ra tranh chấp kịch liệt với Mazume. Vậy cái kết cuối cùng là gì? Hassan vẫn luôn gây áp lực cho Mazume, không chỉ nói với Atlas mà còn nói với Suma. Mazume chăm sóc con của Saleh, chẳng muốn nói gì với Hassan. Còn Fariba cũng đến nhà Aslan, vừa đến đã thấy Hassan ở đây, mà Hassan thậm chí còn chẳng thèm đếm xỉa đến Fariba. Fariba hỏi Hassan tại sao lại ở đây, cô đã đến nhà bà nội tìm anh ta mà không thấy. Hassan hỏi Fariba rằng Ali không muốn gặp tôi đến đây cũng là để thăm Aslan. Suma cũng nói với Fariba rằng giờ Saleh không có nhà, vứt lũ trẻ ở đây, là Mazume đã đón chúng từ nhà bà nội về. Nếu Aslan về, có lẽ sẽ bắt Mazume đuổi chúng đi lần nữa. Thấy hai đứa trẻ ở nhà Aslan cũng rất vui vẻ, trẻ con không hiểu chuyện của người lớn, nhưng nhìn chúng thân thiết với Mazume như vậy là biết bình thường cô đối xử với chúng rất tốt. Faria ở nhà Aslan một lúc, thấy Hassan không thèm để ý mình thì bắt đầu nói xấu Mazume, khiến cô ấy tức giận trực tiếp đuổi Fariba đi. Nhưng Fariba không đi vì Hassan đang ở đây, cô ta rất ghen tị khi Hassan cầu hôn Mazume. Mazume cũng rất tức giận, liên tục đuổi cả Hassan và Fariba cùng rời đi, nhưng Hassan không đi. Fariba hầm hầm giận dữ, còn xảy ra tranh cãi nảy lửa với Mazume. Xem đến đây mọi người nói xem Fariba nên làm gì. Lúc này Fariba vừa hối hận, vừa giận dữ đố kỵ, tâm trạng cô ấy tệ vô cùng. Cô không biết cuộc sống tiếp theo phải làm sao. Isaac từ khi ly hôn là cứ ở nhà ăn trực nằm chờ, cũng chẳng ra ngoài làm việc. Hiện tại tình hình trong nước không tốt, họ chỉ có thể ở nhà. Sidika cũng lo lắng cho Saleh và lũ trẻ. Nhưng giờ bà cũng chẳng giúp được gì. Trong nhà có bao nhiêu việc phải sắp xếp và cần bà làm. Hơn nữa Fariba còn chia tay với Hassan. Phải nói rằng Fariba cũng rất lo dầu cho bọn trẻ, nhưng cô có thể làm gì được chứ? Còn Mazume thì sao? Cô ấy cũng dự định rời khỏi ngôi làng này, rời khỏi ngôi nhà này. Cô thực sự không muốn rơi vào sự dây dưa của Hassan và Isaac nữa. Video đến đây là hết. Hẹn gặp lại mọi người vào tập tiếp theo.